Hello anh em, hôm nay chúng ta hãy đi tiếp hành trình báo thù của anh Quạo Asura trong Asura Wrath cùng Massimo nhé. Mỗi trận chiến mà anh Quạo phải trải qua không chừng nào là dễ dàng, cũng như các thành viên còn lại của Thất Đại Thiên cũng là những đối thủ dữ dằn nhất. Liệu Asura sẽ xoay sở như thế nào? Chúng ta hãy cùng xem nhé. Đừng quên bật CC để không bỏ lỡ cái tình tiết nhé. Vài ngày sau khi Asura thân tàn ma dại chơi khô máu với bầy cô ma, cô gái kia đã tìm được xác anh. Đây đã hóa đá bên dưới một cái hố khổng lồ. Cô cầu nguyện trước cái xác, và bất ngờ là anh Quạo đã tự hồi sinh trở lại, nhưng hai cánh tay thì không cứu được. Cô đưa anh về lại ngôi làng với hy vọng thuyết phục được mọi người ngừng việc mù quáng tôn thờ các demigod, cũng như tình nguyện giao linh hồn cho họ. Nhưng một đội quân khác của Justum đã quay lại để thu thập số linh hồn này. Do sợ rằng kế hoạch của Deus sẽ bị trì trệ, cộng thêm việc thấy được sức mạnh của Asura, nên Oka, vị nữ tướng duy nhất của Thất Đại Thiên, đích thân chỉ huy đội quân này. I will not allow him to interfere with Lord Deus's plans any further. All ships, commence purification. Một trận mưa bom giáng xuống ngôi làng, và không một ai có thể sống sót, bao gồm cả cô gái đáng thương đã đi theo anh suốt vài ngày qua. Death to all who defy the seven deities. Your pitiful life ends now! Die! Nhìn thấy xác cô bị cháy đen sau vụ nổ, sự thù hận tột độ toát ra từ ánh mắt rực lửa của Asura.
và khiến cho anh tiến vào trạng thái cuồng chiến. Berserker. Anh quạo bây giờ quạo tới mức mọc lại hai cánh tay, và chỉ với việc giải phóng sức mạnh từ cơn cuồng nộ cũng đã khiến cho vô số chiến hạm bốc hơi trong tích tắc. What was that? Asura must be destroyed. Kinh ngạc trước sự tiến bộ không ngừng sau một cuộc chiến, cũng như sức mạnh không giới hạn của Asura, Oka bắt đầu hoảng sợ, liền triệu tập tất cả lực lượng vũ trang của mình để tổng tấn công. Nhưng Asura chỉ cần tung một đòn thì lại thêm cả trăm chiến hạm bay màu. Bất lực trước sự bá đạo này, Oka nhục nhã ra lệnh rút quân. Sau khi lùi về khoảng cách an toàn, nữ tướng trẻ cứng đầu, cương quyết phán rằng Asura nhất định phải chết ngay hôm nay. Ready the Brahmastra. Như Wizen, kẻ chìm đắm vào sức mạnh của Mancha, cô triệu hồi Ramastra để phóng đòn kết liễu vào Asura. Oka quyết tâm chơi lớn như vậy để gỡ mối nhục lúc nãy trước anh quạo. Sự diện của cô lớn đến mức khiến cô dám sử dụng số Mancha quý giá mà Tất Đại Thiên đã cất công tu tập trong suốt 12.000 năm qua. Điều này sẽ trực tiếp ảnh hưởng đến khả năng đánh bại Fricha của họ. Dạ Sạc cố gắng thuyết phục và ngăn cản Oka, nhưng lời nói của anh không có giá trị với cô. Cô nàng trẻ trâu chỉ đơn thuần đáp lại rằng xài hết thì đi thu thập thêm là được chứ gì. Tụi người farm hoàn toàn bị thống trị bởi chúng ta, nên nguồn cung cấp là vô hạn. There will be no great rebirth. Tình huống này thật sự nguy kịch, vì dù Asura nó mạnh hơn rất nhiều, nhưng nếu như không làm gì Finish him thì cái tên Asura cục xúc đó nhất định sẽ đỡ đòn này. never come back. Và kết quả là bay màu. Và xào quyết không để cho việc này xảy ra, không phải là vì anh thương hại gì thằng em rể, mà là vì Oka đã làm dụng sức mạnh Mancha và hoang phí linh hồn quý giá của những người đã hy sinh 12.000 năm vừa qua. Việc này trái ngược hoàn toàn với phương châm sống của anh. Yasa dần thấy được lỗ hổng trong cái kế hoạch của Deus, rằng cái thất đại thiên đã không vì hòa bình mà là vì lợi ích cá nhân. The Brahmastra has entered the final preparation phase. Commencing mantra charge. Mantra charge completion in T-minus 5 minutes. It's begun. I must hurry. Vượt qua hàng loạt binh lính, Yasa cuối cùng đã tiếp cận được Ramastra, nhưng đã quá trễ. Súng đã lên nòng, năng lượng đã nạp đầy đủ với mức độ có thể giết Fricha. Tôi thấy Oka đang sôi máu đến thế nào. Cô ra lệnh bắn thẳng vào Asura, còn anh quạo thì đã mất đi ý thức, đứng chơi đông cái diệu giáng xuống và tung một chiêu Kamehameha đánh trả. Một màn đỏ chưởng hoành tráng giữa hai bên, nhưng Asura nhanh chóng bị lấn át và dính đòn chí tử.
May mắn thay, Yasa kịp thời dốc hết sức để đánh chặn hướng phóng của Ramastra và cứu Asura thoát khỏi cái chết vĩnh viễn. Sau đòn hủy diệt này, nguồn năng lượng của Asura dường như tan biến khỏi Kaea. Không một ai có thể cảm nhận được sự tồn tại của anh. Nhưng cái thức tại thiên còn lại, đặc biệt là Deus và Yasa, biết chắc rằng tên này không dễ dàng chết hay từ bỏ như vậy. Họ đang lo ngại, không biết khi nào Asura sẽ thức tỉnh và tấn công thêm lần nữa. Và bởi vì quyết định ngông cuồng của Oka, mà bây giờ họ đã mất hết 1/4 lượng mancha thu thập từ trước đến nay. Cho nên, họ buộc phải đẩy mạnh việc thanh trần. My lord, forgive me. Deus cử Yasa đi theo Sergei để thanh trần một thành phố lớn đang sắp bị cô Mai tấn công. Kế hoạch là Yasa xung phong với tiền tuyến để ngăn chặn bọn cô Ma tiến vào thành phố, còn Sergei đáng lẽ ra phải đáp xuống thành phố và yêu cầu người dân hy sinh hiến tế cho David God. Tuy nhiên, Yasa chưa kịp làm gì, còn bọn cô Ma vẫn còn cách thành phố rất xa, thì Sergei đã ra lệnh tiêu diệt sạch cô Ma lẫn dân thường bằng không kích. Chứng kiến sự tàn nhẫn này, Yasa không khỏi phẫn nộ và càng nghi ngờ cái nghĩa vụ thiêng liêng mà Thất Đại Thiên đang theo đuổi. You are out of time. They were about to reach the village. Too bad. State. Không chỉ một mình Yasa, còn có một người nữa cũng hết sức phẫn nộ trước cái chết của vô số sinh mạng vô tội. Đó chính là Asura, xuất hiện đột ngột ở trạng thái cuồng nộ, Raphom. Anh vào giải quyết toàn bộ cái con tàu bay và xử đẹp Sergei chỉ trong tích tắc. Bị nắm đầu lơ lửng khỏi mặt đất, với chút sức cuối cùng, Sergei vẫn ngạo mạn và khiêu khích Asura lẫn Yasa. Hắn thừa nhận mình chính là người bắt cóc Mithra và giết vợ của Asura, đồng thời cũng là em gái của Yasa. Yasa cũng thú nhận là anh đã biết, nhưng không hề ngăn cản, vì anh đã tin vào lý tưởng của Deus. Sergei liền đá sỏi Yasa là một chú chó ngoan của Deus, đặt nghĩa vụ cho cả gia đình mình. The death of your family. Dứt câu, Asura kết liễu tên cặn bã lắm mồm và quay sang tấn công Yasa. Ban đầu, Yasa cố gắng lý lẽ với Asura, mong anh có thể lấy lại được ý thức, tối về hình dạng bình thường. Nhưng mọi cố gắng của anh chỉ vô vọng.
seven deities have chosen to bear this world on our shoulders. We must see the cause through, even if it invites tragedy upon ourselves. In saving, we must want the same for her. If so, then lend us your power. It is not too late for you. Sau một hồi giao đấu, Asura lấy được lợi thế, đấm Yasa bay đi, và chiếc mặt nạ của anh vỡ thành nhiều mảnh. Mất đi chiếc mặt nạ để kiềm hãm cảm xúc, Right. Yasa bắt đầu bị cơn phương nộ lấn át, khi sức mạnh của anh tăng nhanh và đánh trả quyết liệt. Asura. Do not listen to anyone. Asura! Was that just now? Ngạc nhiên trước sức mạnh mình vừa có được mà không cần hấp thu mancha bên ngoài, In me. Yasa bắt đầu hiểu được nguồn gốc sức mạnh của Asura. Nhưng đây không phải là thời khắc để phân tâm, và nếu không tìm được cách kiềm chế Asura lại thì rất có thể anh vợ sẽ tự hủy diệt mình với cơn thịnh nộ này. You idiot. You'll destroy yourself with your own power. Sử dụng sức mạnh mancha của bản thân, sức mạnh của sự u sầu, Yasa lao vào đấu cứng với Asura và chiến thắng. Lớp vỏ đen quanh quạo dần chóc ra và anh quay trở về nguyên hình rồi hôn mê. I have business in Shinto. Wait for my return. Yasha. You. Rest for now. Trong lúc anh quạo chưa tỉnh dậy, Yasa quay về thủ đô Shinkoku nơi Deus ngự trị để giải quyết một số nghi vấn trong lòng. Nhưng Oka đã chặn đường không cho anh vào gặp Deus. Leaving Anh ta phán tội Yasa là phản đồ vì đã tha cho Asura. Nhưng Yasa mặc kệ, anh đi thẳng một mạch và bị đám lính ngăn chặn. Và đến khi Deus ra lệnh thì Oka mới để cho Yasa bước vào. Anh bày tỏ sự bất mãn dồn nén bấy lâu của mình khi phải nhắm mắt làm ngơ việc hàng triệu sinh mạng đã hy sinh vì lý tưởng của Deus. Giờ đây, Asura đã vô tình khai sáng cho anh rằng có một cách khác để trở nên mạnh hơn và không cần phải đổ máu. Another way. Did you think that I had? Lão tướng Deus chấp nhận cho Yasa thuyết phục hắn bằng thứ sức mạnh mới này. Did you think Và thế là Deus đứng lên khỏi ngai vị để đọ sức với Yasa. Tuy nhiên, cái vị trí người đứng đầu của lão không phải là hư danh. Deus mạnh hơn rất nhiều so với những gì Yasa nghĩ. hit me? Đánh được một hồi, Deus thách thức Yasa dùng hết toàn lực để tấn công hắn. Let us see this power of yours.
Yasa dốc hết sức mạnh manh cha của sự u sầu bên trong mình, lao tới và hét lên. Đây chính là sức mạnh có thể cứu lấy thế giới mà không cần phải đổ máu. That can save the world without bloodshed! Một vụ nổ làm chấn động cả Shinkoku sau cú đấm. Nhưng đối với Deus thì như là mũi chích inox. Lão không mày xây dịch một ly. Is that all? Và khi lão trả đòn thì mặt Yasa như táo bón. Trong lúc Shinkoku đang lồng chành hộ đấu thì Asura đang hôn mê đã được con nhện vàng ghé thăm. Một lần nữa nó khơi gợi quá khứ để chọc tức anh. Nhưng Asura kiên quyết không để cho sức mạnh của sự phẫn nộ kiểm soát mình nữa, vì anh hiểu được hậu quả của việc mất kiểm soát nghiêm trọng thế nào. Có lẽ trong thế giới này chỉ còn anh và Yasa là hai người duy nhất phân rõ trắng đen. Tuy nhiên con nhện tiếp tục dụ dỗ anh rằng sức mạnh này có thể cứu được thế giới. Mặc kệ nhện vàng, Asura vùng dậy và hồi phục sức mạnh của mình. Anh hướng về Shinkoku và quả quyết rằng anh sẽ không để cho Deus lấy đi bất kỳ sinh mạng nào nữa. Anh Quạo tung người lên không trung và tham gia trận chiến tay đôi của Deus và Yasa. Yasha! Move! What are you doing? It does not involve you. What? This is no time to argue. Two children who think they're gods. Vừa gặp lại Deus, Asura liền biến thân vì anh biết là mạnh đến mức nào. Tuy nhiên, khi anh lao vào tấn công, Asura cảm nhận được sự hiện diện của Mithra. Dường như Deus đang an gian và sức mạnh cầu nguyện của cô bé, cho nên anh liền ngừng tay. Thay vì sử dụng nắm đấm thay cho lời nói như mọi khi, anh vào lúc này đã biết bớt quạo và hỏi Deus rằng Mithra đang ở đâu. Where is Mithra? Nhưng chưa có câu trả lời thì anh bị Yasa đạp thẳng vào mặt vì dám chen ngang trận đấu tay đôi giữa những người đàn ông. How pathetic. Insects. You have no idea how different power is required to save the world. Oh, I will show you how useless that puny little power of yours really is. Tuy nhiên, Asura vẫn giữ được sự bình tĩnh của mình. Bây giờ, anh chỉ quan tâm đến việc ngăn chặn Deus làm sát người vô tội và cứu lấy Mithra. Một lần nữa, Asura khởi động chiến thể 6 tay và chính thức nhập trận. Save the world by turning the souls of humans into mantra. Was that the best you could think of? Deus. I am taking Mithra back!
Đánh nhau tơi bời, Deus chợt nổi hứng dừng lại và dậy đời Asura. Mà anh em cũng biết, mấy thằng hay nói đạo lý thì sống như gì rồi đấy. Nên anh quạo bật tức, đấm cho lão một phát rụng hàm. I see. Perhaps Ngạc nhiên với sức mạnh của Asura, Deus quyết định sử dụng vũ khí cuối cùng để chứng minh cho hai thằng nhóc này thấy sức mạnh của đấng cứu thế là như thế nào. it is not enough. You will not be able to defeat it with that. To fight the will of the entire planet, you must attain power greater than that of a god. Deus bỏ trốn lên Kama Fortress và hợp thành một với Ramastra. Giờ đây, lão ta trở thành Sakra Devanam Indra Deus, sinh vật sống mạnh nhất từng tồn tại. Very well. Yasa chịu hồn một chiếc tàu bay để tiến vào pháo đài. Còn Asura thì ngoài chưa biết quạo, anh còn được cả đức tỉnh và đẹp trai nhảy lên tàu đi ké. Who said you could board? You and I will settle this later. Now fly. Do not blame me if you fall off. Dĩ nhiên, chuyến bay không hề êm đềm. Cả hai phải đối phó với vô số đợt tên lửa, đạn bay lẫn laser mancha mới có thể tiếp cận được pháo đài. 12,000 years for a gigantic toy. Liệu bộ đôi hoàn cánh này có đủ sức chống lại một Deus với toàn bộ sức mạnh mancha của 12.000 năm hay không? Và con nhện vàng đang có âm mưu gì khi liên tục kích tướng Asura? Hãy cùng khám phá tập sau nhé! Đừng quên like và subscribe để không bỏ lỡ. Hẹn gặp anh em ở video sau.